Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Tiệp Đoàn DIY Handmade. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cách gấp một chiếc túi từ giấy. Đây là một chiếc túi từ giấy mình vừa gấp xong. Nếu các bạn thấy hay thì hãy like, share và nhấn like đây.
video tiếp theo của mình các bạn nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau. Tạm biệt các bạn.